Lương Tử, bên ngoài có nhiều người quá. Chúng ta trốn kiểu gì đây? Hai thiếu niên trước mắt này lần lượt tên là Vô Lương và Đồng Hạo. Họ đều xuất thân từ Trấn Cát, huyện Lan Giang, quen biết nhau từ nhỏ. 10 ngày trước Trấn Cát gặp biến cố, hai gia đình bất đắc dĩ phải chuyển lên huyện thành. Nhưng trên đường lại gặp phải sơn phỉ. Hai thiếu niên trai trai cứ thế bị bắt lên đây. Bọn Vu Sơn này dù sao cũng phải thử một lần. Kiểu gì cũng tốt hơn là ở đây chờ đăng xuất. Đám xúc sinh đó đã đối xử với chúng ta thế nào? Hạo Tử, cậu cũng thấy rồi đó. Mã ca cao tay thật. Giấu đồ ở chỗ này, thần tiên tới cũng không tìm ra được. Bớt nịnh hót đi. Mấy ngày tới phải trông chừng chuồng ngựa thật kỹ cho lão tử. Nếu lỡ để lộ tin tức, để chuyện lọt tới tai đại đương gia, cả hai chúng ta đều xong đời. Tôi hiểu rồi. Mã ca cứ yên tâm đi. Đấu này nhìn là biết hàng hiếm rồi. Mấy nhà giàu chắc chắn sẽ thích. Chỉ cần xong vụ này, hai ta không cần phải treo đầu trên cặp quần để sống qua ngày nữa. Cũng may lão tử đủ thông minh, không để người khác phát hiện. Nếu không bảo vật này làm gì đến lượt chúng ta. Phải, Mã ca anh minh thần võ. Tiểu đệ thật may mắn khi được hưởng sái hào quang của anh. Ha ha, mà nói chứ. Nhóc con, người cũng lanh lợi đấy. Nãy giờ nghe hết rồi đúng không? Đã như vậy, lão tử cũng không thể giữ ngươi lại được. Ở đây còn giấu hai người nữa. Các ông không thể chỉ bắt một mình tôi. Cái đồ tiện nhân đáng ghét này. Bản thân muốn bay màu thì kệ đi, còn muốn kéo theo tôi và Lương Tử nữa. Hỏng rồi, có nên trốn không? Nhưng mà tôi và Hạo Tử làm sao chạy thoát khỏi tay hai tên cướp hung tợn đó chứ? Nhóc con, tốt nhất là ngươi nói thật. Nếu dám lừa lão tử sẽ xử đẹp ngươi. Tôi không lừa ông. Họ ở ngay đây này. Ngươi nói xem, hai nhóc con này trốn ở đâu rồi? Hôm nay bổn đại gia tâm trạng đang tốt. Nếu ngươi nói đúng, ta có thể tha cho ngươi một lần. Họ ở ngay. Mã lão đệ, nửa đêm không ngủ còn lảng vảng ở đây làm gì? Vậy nhỉ? Là Trương ca à? Hi hi. Chẳng phải là sợ mấy con tin đó không yên ổn sao? Nên mới ra đây canh chừng. Xem này, vừa vặn tóm được một đứa. Đúng, Trương ca à? Anh minh giám. Mấy nhóc con này cứ thích gây chuyện. Mấy đứa nhóc vắt mũi chưa sạch. Chúng mày còn chấp nhặt chuyện cũ làm gì? Và lại ở cửa núi đã có anh em canh giữ. Không xảy ra chuyện gì đâu. Trương ca nói đúng ạ. Là đệ hồ đồ rồi. Nếu không còn việc gì khác, để xin phép đưa thằng nhóc này về trước. Hủ vía, xích chút nữa là xong rồi. Đi thôi. Lương Tử, dưới chân tôi có cái gì này? Cái này chắc là bảo vật mà bọn chúng nói rồi.
Để Hạo ra xem thử nào. Xem hai tên đó giấu bảo vật gì tốt. Bảo vật xịn thật sự. Như thế này thì đổi được bao nhiêu bạc nhỉ? Chất ngọc này đến vòng tay của quan huyện cũng không bằng một góc. Chắc chắn là bảo vật vô giá. Có nó rồi, hai nhà chúng ta đều có thể sống sung sướng. Lương Tử, cậu sao vậy? Chúng ta giờ còn chưa lo xong thân mình. Mang theo đống này sao mà trốn thoát được? Vậy phải làm sao? Khó khăn lắm mới có cơ hội phát tài này. Mỗi người lấy 2-3 viên bỏ vào túi. Chắc là không vấn đề gì đâu. Miếng ngọc bội trước mắt này là bảo vật gia truyền của Vô Lương. Vì màu sắc của nó như băng lạnh, chạm vào thấy mát rượi, nên Vô Lương gọi nó là băng ngọc. 1 tháng trước, khi cha nhét cái gọi là bảo vật gia truyền này vào lòng cậu, trong lòng Vô Lương vô cùng chấn động. Miếng ngọc này trông không hề tầm thường. Nhà cậu tuy không giàu có, nhưng cũng không phải là gia đình khá giả gì. Tại sao lại có bảo vật như thế này? Ngay lúc Vô Lương cầm lấy viên linh thạch màu xanh đó, băng ngọc bỗng nhiên xảy ra dị biến, bắt đầu nóng dần lên. Chẳng lẽ giữa hai thứ này có liên quan gì sao? Nghĩ đến đây, dòng suy nghĩ của Vô Lương lại quay về cảnh tượng cách đây không lâu. Hai nhóc con các người đừng có mà nghĩ đến chuyện bỏ trốn. Ngoan ngoãn theo lão tử về đi, còn tránh được một trận đòn roi. Người này rốt cuộc là có ý gì? Ông ta biết những gì rồi? Con ngẩn ra đó làm gì? Chẳng lẽ một lão tử dạy dỗ cho hai đứa ngất đi rồi mới khiêng về hay sao? Bây giờ chỉ có thể nghe theo ông ta thôi. Nếu đổi lại là tên họ Mã lúc nãy, em là không dễ nói chuyện như vậy đâu. Thế là hai người dưới sự dẫn dắt của Trương Hải đã quay trở lại nơi giam giữ. Nơi này đã tập trung rất nhiều thiếu niên thiếu nữ, đều là những kẻ đáng thương bị bắt lên núi giống như họ. Trương ca, tôi bảo hai thằng nhóc này đi làm giúp chút việc vặt, giờ đưa chúng về đây. Được rồi, hai đứa mau vào đi. Trương ca thong thả. Hiện tượng này khiến Vô Lương cảm thấy có chút giận người, vì điều này hoàn toàn vượt xa nhận thức hơn 10 năm qua của cậu. Đồng thời cậu cũng có chút phấn khích. Một vật thần kỳ như thế này, chẳng lẽ chính là pháp bảo tiên gia trong truyền thuyết sao? Vì thế, nhân lúc lính canh thay ca trong chốc lát, Vô Lương không nhịn được mà lấy nó ra để nghiên cứu. Sau biến cố này, Vô Lương không dám làm gì thêm nữa, chỉ có thể thu tâm lại, rồi chìm vào giấc ngủ lúc nào không hay. Sau một đêm, băng ngọc trong tay Vô Lương đã không còn vẻ thần kỳ như đêm qua, nhưng nhìn kỹ lại dường như nó trong trẻo hơn đôi chút. Còn viên linh thạch màu xanh dính trên bề mặt băng ngọc lại hoàn toàn mất đi độ bóng, không khác gì những hòn đá bình thường bên đường. Lòng Vô Lương có vô vàn thắc mắc, nhưng giờ không phải lúc để nghĩ kỹ về chuyện này. Xác nhận không có ai chú ý,
Vô Lương mới cất băng ngọc đi. Một lúc sau, tất cả thiếu niên thiếu nữ đều được tập trung lại. Sơn Phỉ bắt họ tới đây, rốt cuộc cũng là vì tiền bạc, nên sẽ không để họ bị đói đến bay màu, nhưng cũng chỉ đảm bảo họ không hẹo mà thôi. Thứ gọi là thức ăn đó chẳng khác gì cám heo. Lương Tử, những ngày tồi tệ này bao giờ mới kết thúc đây? Tớ nhớ món giò heo mẹ làm rồi, còn chuyện đêm qua nữa. Đến giờ tớ vẫn thấy sợ. Cậu nói xem có phải chúng ta không về được nữa không? Từ nhỏ tới lớn, tớ chưa thấy việc gì có thể làm khó được hai chúng ta. Cửa ải này chúng ta sẽ vượt qua được thôi. Đúng thế, cách đó không xa bỗng nhiên vang lên tiếng ồn ào. Cả hai đều giật mình, quay đầu nhìn lại. Người này tên là Ngưu Đại Quý, là con trai của một địa chủ. Cha hắn ở địa phương cũng có chút thế lực. Dường như ngay cả đám Sơn Phỉ này cũng phải nể mặt đôi phần. Vì thế ở đây hắn có thêm một đám tay sai nịnh hót, bắt đầu hình thành một nhóm nhỏ. Cái này là của tao, mày không được cướp. Của mày á? Hừ. Mày là cái thá gì? Thiếu gia ta nói là của ta thì nó là của ta. Mày không phải con người. Mày thật ngang ngược. Mấy đứa bay ra dạy dỗ nó một trận cho tao. Rõ thưa Ngưu thiếu. Nhóc con, dám đối đầu với Ngưu thiếu à? Tao thấy mày muốn đăng xuất rồi. Lương Tử, họ quá bắt nạt người rồi. Bọn họ đông người. Chúng ta đừng lo chuyện 3 đồng thì hơn. Khóc khóc cái gì, nhà có người ra đi hay sao? Ồ nào chết đi được. Không được Lương Tử, tớ không nhịn nổi nữa. Mau bảo vệ đại ca của các người kìa. Có giỏi thì hai ta cùng đánh. Với thực lực này, một khi có người bắt đầu, những kẻ ngày thường vốn bất mãn với Ngưu Đại Quý nhưng không dám lên tiếng, bắt đầu đồng loạt xông ra. Với sự gia nhập của họ, phe Ngưu Đại Quý rõ ràng rơi vào thế yếu, chẳng mấy chốc đã bị áp đảo. Các người đang làm gì thế? Muốn làm loạn hả? Sau tiếng quát lớn này, mọi người đều dừng tay lại. Trên mặt ai nấy đều hiện rõ vẻ sợ hãi. Mã Nhị, ông phải đòi lại công bằng cho thiếu gia ta. Mấy tên hèn mọn này dám động tay dạy dỗ ta. Ồ, vậy Ngưu thiếu gia nói xem, nên xử lý mấy nhóc con này thế nào? Hừ, Lưu Tiện tỷ này đúng là thiếu dạy dỗ. Theo ta cứ tiễn đi hết cho rảnh nợ. Cũng để cho những kẻ khác biết rằng ở đây có những người mà chúng không đụng vào được. Ngưu Đại Quý, người ai phong thật đấy. Ai không biết còn tưởng chỗ này do người quyết định. Gọi ngươi một tiếng Ngưu thiếu gia mà ngươi tưởng mình là nhân vật lớn thật à? Nếu không phải ngươi có lão cha địa chủ thì có cửa đứng đây nói chuyện với lão tử không? Nhổ vào. Lúc này một tên Sơn Phỉ tiến lên, thì thầm vài câu bên tai Mã Nhị. Sắc mặt hắn lập tức thay đổi, ánh mắt quét qua toàn trường, cuối cùng dừng lại trên người hai người họ. Ngay khoảnh khắc bị ánh mắt Mã Nhị chạm tới, cả người rùng mình, trong lòng chợt dấy lên một dự cảm không lành. Hai thằng nhóc này rốt cuộc có quan hệ gì với Trương Hải? Lúc này Ngưu Đại Quý cũng dần tỉnh táo lại. Hắn chạm vào vết bạt tai trên mặt, vẻ mặt vặn vẹo hung tợn. Ngươi cũng dám dạy dỗ ta?
Xuất thân giàu sang, Ngưu đại quý từ nhỏ đã không thiếu ăn mặc. Làm sao chịu nổi uất ức này? Trong cơn tức giận, lập tức ăn nói không còn chừng mực. Đồ tặc tử, tin hay không ta bảo cha ta săn phẳng cái ổ trộm cướp này của ngươi. Lời này vừa thốt ra, không chỉ những con tin khác, mà ngay cả mấy tên tay sai bên cạnh Mã Nhị đều biến sắc. Lúc này mặt Mã Nhị đã đen như đít nồi. Những người xung quanh thấy vậy không ai dám lên tiếng, sợ Mã Nhị nổi giận lôi đình sẽ liên lụy đến mình. Ngươi, đúng, chính là ngươi, lại đây cho lão tử. Mã gia, đi xử lý bàn tay của thằng nhóc con này cho lão tử, để nó biết thế nào là lễ độ. Những người có mặt nghe thấy vậy đều thấy kinh hãi. Chỉ vì mắng vài câu mà Mã Nhị đã xử lý một bàn tay của Ngưu đại quý. Còn Vô Lương lúc này đầu óc hoàn toàn trống rỗng, đứng đơ ra tại chỗ không biết phải làm sao. Cậu năm nay mới 12 tuổi, ngay cả gà còn chưa từng tiễn đi. Đối mặt với một người bằng xương bằng thịt, cậu làm sao có thể xuống tay được? Mã ca cả không? Mã gia, tôi sai rồi. Tôi không dám nữa, xin tha cho tôi. Tại sao lại không dám? Có bao nhiêu người ở đây, vậy mà tên họ Mã này lại chọn đúng mình. Tuyệt đối không phải là ngẫu nhiên. Hắn chắc chắn đã biết điều gì đó. Nếu ngươi còn đứng được ra đó không nhúc nhích, lão tử sẽ tìm người khác để xử lý cả hai đứa ngươi luôn. Ngươi, cái đồ dân đen nghèo hèn kia, ngươi dám động vào ta, cha ta tuyệt đối sẽ không tha cho ngươi, khiến cả nhà ngươi đều phải ra đi không yên ổn. Lương tử, hừ, Mã Nhị, trò ly gián này chơi cũng khá mượt đấy. Nhóc con, trong hoàn cảnh này, ngươi cảm thấy thế nào? Khoảnh khắc này cả trường im phăng phắc. Ngay cả trên mặt Mã Nhị cũng hiện lên vài phần ngạc nhiên. Khá khen cho sự can đảm. Từ hôm nay trở đi, ngươi thay lão tử trông chừng lũ nhóc này. Đứa nào không yên phận thì ngươi cứ dạy dỗ chúng cho ta. Nếu xảy ra sai sót gì, lão tử sẽ hỏi tội ngươi. Lời này như sấm đánh ngang tai, khiến ánh mắt của những người còn lại đều đổ dồn vào Vô Lương. Sắc mặt họ mỗi người một vẻ. Bầu không khí bỗng chốc trở nên kỳ quặc. Vô Lương cảm nhận rõ ràng rằng giữa mình và những người này đã xuất hiện một rào cản. Nhưng cậu không còn lựa chọn nào khác, chỉ có thể cung kính đáp lời. Vâng thưa Mã gia. Trương ca, ông không phải người ở đây đúng không? Biết tại sao ta lại chọn ngươi không? Vì ngươi đủ lanh lợi, cũng có vài phần can đảm. Lần này ta gọi ngươi tới là muốn ngươi giúp ta làm một việc nhỏ. Việc này nếu thành công, ta có thể bảo đảm cho ngươi và đồng bạn của ngươi xuống núi bình an vô sự. Xin Trương ca cứ dặn dò. Trương Hải nghe xong cũng không vòng vo, bắt đầu nói tỉ mỉ. Hoàng hôn dần buông, nhớ lại những chuyện đã trải qua trong ngày, Vô Lương không khỏi bàng hoàng. Sau khi động tay với Ngưu đại quý, cậu cứ ngỡ mình sẽ sợ hãi, lo lắng không nguôi. Nhưng lúc đó cậu lại vô cùng bình tĩnh. Mình rốt cuộc là người như thế nào? Bao suy nghĩ vẩn vơ hiện lên trong đầu. Vô Lương nắm chặt miếng băng ngọc, trằn trọc cả đêm không ngủ. Một buổi sáng sớm nọ, Vô Lương tỉnh dậy trong trạng thái mơ màng.
Nhanh chóng cậu kinh ngạc phát hiện ra đêm qua mình gần như không ngủ, nhưng lúc này lại chẳng thấy chút mệt mỏi nào. Hiện tại cậu thấy sảng khoái hơn bao giờ hết. Thậm chí sức lực cũng mạnh hơn trước vài phần. Chẳng lẽ là nhờ băng ngọc? Vô Lương giờ mới nhận ra, dường như hôm qua cậu đã có cảm giác này rồi. Chỉ là không rõ rệt như hôm nay nên không để ý. Xem ra băng ngọc chính là sau khi hấp thụ linh thạch màu xanh mới có công hiệu thần kỳ như vậy. Băng ngọc thực sự là pháp bảo tiên gia. Tiên duyên, đây là tiên duyên của mình. Lòng Vô Lương vô cùng phấn khích. Nhưng bên cạnh niềm vui, Vô Lương cũng hiểu rõ rằng sự việc kỳ lạ này tuyệt đối không được để người khác biết. Nếu không nhất định sẽ rước họa bay màu. Đồ đâu rồi? Tao hỏi mày đồ đâu rồi? Mã ca, thật sự không phải em lấy mà. Dù anh có cho em thêm 100 cái lá gan, tiểu đệ cũng không dám ăn mảnh đâu ạ. Hừ. Chắc chắn là thằng danh họ Vô kia rồi. Nhóc con, tao không quan tâm mày có quan hệ gì với Trương Hải. Dám đụng vào đồ của lão tử, tao sẽ xử đẹp mày. Buổi chiều Ngưu địa chủ dẫn theo một toán gia đình hộ vệ thoát hải chạy đến Vu Sơn. Ngưu lão gia đại giá quang lâm, thật khiến sơn trại của tôi được nở mày nở mặt. Bành Tứ Hải, bớt nói nhảm đi. Con trai tôi đâu? À ha, người đâu? Người đâu? Đi mời Ngưu thiếu gia qua đây. Rõ thưa đại đương gia. Mã ca, đệ cũng đưa thằng nhóc này tới rồi. Lão già này, có phải ông đã lấy trộm dương bảo vật của tôi không? Ông giấu đồ ở đâu rồi? Bây giờ nói ra lão tử còn có thể tha cho ông một mạng. Nếu không tao sẽ xử lý xong rồi đem cho cún ăn. Mã gia, bảo vật gì cơ? Tôi thực sự không biết mà. Mã Nhị giận tím người, nhưng nghĩ đến dặn dò của đại đương gia, trong lòng cũng hiểu giờ không phải lúc dây dưa. Đành phải thôi, nhưng cũng không quên để lại lời hăm dọa. Được. Tốt lắm. Đợi lão tử rảnh tay rồi sẽ từ từ xử lý ngươi, để xem ngươi còn cứng miệng được đến bao giờ. Anh Ngư, ngươi trông chừng thằng nhóc này cho kỹ. Trước khi ta quay lại tuyệt đối không được để nó chạy mất. Mã ca cứ yên tâm 100% đi. Chỉ là một thằng nhóc danh, chạy không thoát đâu. Nhóc con, tốt nhất là mày nên ngoan ngoãn một chút. Nếu không tao không ngại cho mày nếm mùi đau khổ đâu. Đây không phải Trương ca sao? Con gió nào đưa anh tới đây vậy? Đại đương gia đang đàm phán. Tôi rảnh rỗi nên đi dạo chút thôi. Mà nói chứ cậu đang làm gì ở đây thế? Hóa ra là vậy à? Trương ca, anh đừng cười em nha. Thằng nhóc này phạm lỗi, vừa hay bị tiểu đệ tóm được, giờ đang trông chừng nó đợi Mã ca về xử lý à? Ồ, ta thấy nó có vẻ hiền lành đấy chứ. Như vậy đi, cậu cũng đừng phiền phức thế làm gì. Giao nó cho ta, để ta xử lý thế sao? Trương ca, chuyện này em là không đúng quy củ cho lắm. Mã ca đã đặc biệt dặn dò rồi. Tiểu đệ cũng không dám làm Mã ca không vui đâu ạ. Ý ngươi là ngươi không dám đắc tội hắn, mà lại dám đắc tội Trương Hải ta sao? Trương ca, ý em không phải vậy. Thực sự là... Đúng là rượu mới không uống muốn uống rượu phạt. Được rồi, được rồi.
Nhóc con, giờ rắc rối đã được giải quyết rồi. Đừng quên những gì ta đã giao phó cho người đấy. Trương ca, anh lợi hại thật đó, hừ. Cái tên múa rìu qua mắt thợ lúc nãy, bất kỳ võ giả nào cũng có thể xử lý hắn. Là do hắn quá kém cỏi thôi. Võ giả, thôi được rồi. Bây giờ không phải lúc nói những chuyện này. Ở phía tây của phòng nghị sự có một ông cửa sổ nhỏ. Với vóc dáng của ngươi thì vừa vặn chui lọt. Lúc này, ngươi phải vận dụng hết sự lanh lợi thường ngày của mình ra. Nếu không ta cũng không cứu được ngươi đâu. Tôi hiểu rồi. Cha cứu con với. Họ muốn xử lý con. Tên họ hàng kia, ngươi dám xử lý con trai ta. Ngưu lão già bớt giận. Lệnh lang tính tình nóng này quá. Ở chỗ tôi cũng không chịu yên phận. Người anh em này chỉ thay ông dạy dỗ nó một chút, để nó biết thế nào là quy củ thôi. Ông. Ngay khi không khí đang căng như dây đàn, sự chú ý của mọi người đều đổ dồn vào người Ngưu địa chủ. Đi, đừng cử động. Không cho tôi đường sống. Thì hôm nay đừng đứa nào sống cả. Cùng lắm thì cùng bay màu hết. Có chuyện gì vậy? Không được, không thể để thằng danh này nói tiếp nữa. Dừng tay, tất cả đừng cử động. Con trai tôi còn trong tay nó. Đáng chết. Thằng danh này làm sao lọt được vào đây, còn cả Lưu Tử nữa. Đồ chết tiệt, trốn đi đâu rồi không biết. Thấy một đứa nhóc miệng còn hôi sữa mà dám làm loạn trước mặt mình như vậy. Sắc mặt Bành Tứ Hải đã sớm âm u như nước, hận không thể ăn tươi nuốt sống nó. Nhóc con, thả Ngưu đại quý ra. Ta tha cho ngươi không ra đi. Nhóc kia, bỏ đồ chơi xuống. Chuyện gì cũng có thể thương lượng. Ngươi vẫn còn trẻ, đừng tự hủy hoại mạng sống của mình một cách vô ích. Đợi tôi bỏ đồ chơi xuống thì còn mạng mà sống chắc. Lập tức cho tôi xuống núi, đến nơi an toàn. Tôi tự khắc sẽ để nó bình an trở về. Ngươi tìm đường bay màu à? Bành Tứ Hải, cứ làm theo lời nó đi. Con trai tôi mà có mệnh hệ gì thì Ngưu đại phúc tôi dù có khuynh gia bại sản cũng sẽ lên quan phủ mời quan binh tới đây. Cùng lắm thì cá bay màu lưới rách. Bành Tứ Hải nghe vậy, sắc mặt thay đổi liên tục. Nếu không thả người, làm lớn chuyện lên thì chẳng ai có lợi. Nhưng nếu cứ thế mà thỏa hiệp thì thể diện của đại đương gia hắn để ở đâu? Không khí nhất thời có chút bế tắc. Lúc này Vô Lương chứng kiến toàn bộ sự việc, bỗng nhiên hồi tưởng lại lời Trương Hải đã nói với mình. Lão già họ Ngưu kia vốn dĩ tính tình bạc bẽo. Lần này vì đứa con trai vô dụng của lão, ông ta chắc chắn sẽ không dễ dàng bỏ qua đâu. Lại dám không tiếc thân mình đích thân đến đây. Chuyện này nghe có vẻ hợp tình hợp lý, nhưng ta luôn cảm thấy có chút van này. Nghĩ lại thì Ngưu đại quý chắc là biết bí mật quan trọng nào đó, nên mới khiến cha hắn phải huy động lực lượng như vậy. Nếu có cơ hội, đệ cũng có thể thử moi thông tin từ miệng hắn để làm con bài tẩy. Lùi lại, tất cả lùi lại. Vô Lương vừa lớn tiếng hô hoán, vừa khống chế Ngưu đại quý chậm rãi lùi về phía đỉnh trắng. Đợi đến khi cách đám sơn phỉ một khoảng nhất định, Vô Lương mới rời tầm mắt sang người Ngưu đại quý. Người biết những gì? Mau nói. Tôi nói hết. Vô ca, anh đừng run tay nha. Tôi có bảo bối. Nói đoạn, tay Ngưu đại quý thò vào thắt lưng, lấy ra một cái túi đen không mấy bắt mắt. Bảo bối gì? Ngưu đại quý thấy biểu cảm kinh ngạc của Vô Lương, có chút bất lực nói. Các người tốn công tốn sức như vậy, chẳng phải là muốn nó sao? Bây giờ tôi đã đưa ra rồi, các người hãy thả tôi đi đi. Vô Lương nghe giọng điệu đó càng thêm thắc mắc. Nhưng lần này cậu không thể hiện ra ngoài, mà tỏ ra cao thâm nói. Ô, người biết hết rồi sao? Ngưu đại quý nghe vậy, lại bày ra tư thái như đã thấu hiểu tất cả.
Ngươi và đám sơn tặc này vốn là một hội đúng không? Nếu không thì lần trước sao Mã Nhị lại chọn đúng ngươi để ra tay với tôi? Còn hôm nay sao ngươi có thể đơn thương độc mã xông vào đại sảnh bắt cóc được tôi? Cho nên vở kịch hôm nay rõ ràng là do các người tự biên tự diễn. Vô Lương nghe những lời vô lý này, cả người đều ngây ra. Nhưng nghe đối phương phân tích, lại thấy có vài phần đạo lý. Còn lý do các người dựng lên vở kịch hay này là để kích động cha tôi. Như vậy trong lúc ông ấy rối loạn, các người có thể lấn tới, đưa ra nhiều điều kiện hơn. Các người biết cha tôi có bảo bối, nên mới bắt tôi qua đây. Bởi vì... Dừng. Ngươi nói nửa ngày trời, hóa ra cái gọi là bảo bối chỉ là cái túi rách này thôi sao? Bên trong chứa cái gì? Hả? Thật ra tôi cũng không biết. Ngươi diễn mặt với ta à? Vô Ca, anh đừng kích động. Cái túi này không tầm thường đâu. Chẳng lẽ nó có gì đặc biệt? Đúng vậy, cái túi này đồ chơi không lọt, nước xì dâu không xâm. Tôi đã thử đủ mọi cách rồi, nhưng không mở ra được. Chắc chắn là bảo bối. Vô Lương nghe vậy, sắc mặt cuối cùng cũng nghiêm túc hơn vài phần. Mẹ nó, nếu thứ này nghe ghê gớm vậy, sao nó lại ở trên người ngươi? Tôi trộm từ phòng cha tôi ra đấy. Nghe Ngưu Đại Quý nói thật. Vô Lương nhanh chóng sâu chuỗi sự việc, hiểu ra được 7-8 phần. Không ngờ hù dọa một chút, lại có thu hoạch ngoài ý muốn. Đợi xuống núi ta sẽ thả ngươi. Vô Lương vừa dứt lời không lâu, bên tai vang lên tiếng động. Phía sau sườn sơn trại đột nhiên bùng nổ những âm thanh chói tai. Mấy chục con tin vốn bị giam giữ chặt chẽ, không biết từ lúc nào đã thoát khỏi xiềng xích, như nước lũ vỡ đê tràn ra ngoài. Và có vài người trên tay còn cầm dụng cụ đặc biệt không biết lấy từ đâu, lập tức lao vào xử lý nhau với bọn phỉ. Thật là phản rồi. Mã Nhị, người lập tức dẫn người trấn áp lũ súc vật nhỏ này xuống cho lão tử. Mau, nhưng trong lòng Mã Nhị lại có tính toán khác. Phải tiện cái thằng nhóc họ Vô kia đi trước đã, nếu không luôn là một mầm họa. Còn về việc Ngưu Đại Quý có ra đi hay không, đã không còn quản nổi nữa rồi. Vô Lương biết tất cả những thứ này là do Trương Hải sắp xếp. Đối phương từng nói, nếu thời cơ chín muồi, quan phủ sẽ phái người tới tiếp ứng. Bây giờ không phải là cơ hội sao? Đúng rồi, Hạo Tử. Hành động nhanh lên, vận chuyển đi hết. Đây mới là mục đích cuối cùng khi Trương Hải trà trộn vào Vu Sơn trại, tịch thu những tài sản bất chính đã cướp bóc được. Còn việc cứu người chỉ là thuận tiện thôi. Không biết tiểu tử đó thế nào rồi. Nhân lúc cục diện hỗn loạn, Vô Lương đang khống chế Ngưu Đại Quý chạy thật nhanh. Cậu nhìn rào rác trong đám đông, nhưng vẫn không tìm thấy bóng dáng của đồng Hạo. Nhưng lúc này bản thân còn lo chưa xong, chỉ có thể thầm cầu nguyện đừng có chuyện gì xảy ra. Cuối cùng khi Vô Lương sắp kiệt sức, thấy trên con đường núi không xa đang đỗ vài chiếc xe ngựa. Đồng thời bên cạnh xe ngựa đó có một người đang vẫy tay với bọn họ. Vô Lương liếc nhìn, Ngưu Đại Quý bên cạnh mặt mày đã cắt không còn giọt nước đỏ nào. Giáng trụ cho ta. Ngươi bộ muốn ở lại đây mãi sao? Vô Ca, tôi thật sự chạy không nổi nữa rồi. Đúng lúc đó, Vô Lương bỗng thấy lạnh cả sống lưng. Cậu quay đầu nhìn lại, sợ tới mức mặt không còn chút sắc nước đỏ nào. Chỉ thấy Mã Nhị đang cầm dụng cụ đặc biệt lao tới cực nhanh. Cái bộ dạng đó rõ ràng là muốn tiễn cậu đi. Thằng danh con, ta xem ngươi chạy đi đâu.
Mối thù bị phế một bàn tay, đâu có dễ dàng hóa giải như vậy. Thay vì thả ngươi về để sau này trả thù, thà rằng dùng ngươi để tranh thủ cơ hội chạy trốn cho ta. Thằng nhóc cản đường. Mã Nhị vừa định đuổi theo, nhưng giây tiếp theo hắn đã bị một nhóm người bao vây. Chính là đám người ngưu địa chủ bán theo nãy giờ. Ngươi đã xử lý con ta. Ngưu lão gia, chuyện này không thể trách tôi được. Là do thằng nhóc họ Vô kia. Con ta đã ra đi rồi. Đúng sai thế nào ta không còn tâm trí phân định nữa. Hôm nay hãy dùng sự ra đi để đền mạng đi. Mã Nhị thế mà không đuổi tới. Tuy không thấy truy binh, nhưng Vô Lương không dám lơ là chút nào. Ngược lại càng liều mạng chạy thục mạng. Mấy chiếc xe này rõ ràng không thể chở hết tất cả mọi người. Lúc này nếu chậm một bước, kết cục có thể tưởng tượng được. Vô Lương có thể thấy đã có người lần lượt nhảy lên xe ngựa. Cậu không dám dừng lại, mắt thấy sắp nhảy vọt lên xe ngựa. Sau một thoáng ngẩn người, Vô Lương mặt đầy giận dữ ngước mắt nhìn lên. Đã thấy rõ người vừa ra tay. Đối diện với ánh mắt của Vô Lương, ánh mắt hắn có chút né tránh, nhưng ngay sau đó lại hừ lạnh một tiếng, bày ra bộ dạng không mấy quan tâm. Lưu ca, thế này không hay lắm đâu. Hồi nãy nó còn cầm dụng cụ đặc biệt xử lý người ta mà. Nó cái thá gì chứ? Cái loại trò mà cấu kết với Sơn Phỉ, giữ lại cũng chỉ là mầm họa. Nhóc con, ngươi còn dám lường ta à? Lão tử nhìn ngươi thấy ngứa mắt đấy. Ngươi làm gì được ta nào? Cầm cái đồ chơi rách mà tưởng mình là ai à? Nhổ vào. Bị Sơn Phỉ bắt nạt thì thôi, đây là cái thứ gì vậy chứ? Đối mặt với sự hoảng loạn này, Lưu Cường không còn giữ được bình tĩnh nữa. Chỉ thấy hắn hét lớn với đám bạn không xa. Các người cứ đứng nhìn đó à? Còn không mau tới giúp ta. Tuy nhiên, tất cả mọi người đều đứng im tại chỗ. Không một ai dám tiến lên ngăn cản. Hắn thực sự muốn xử lý tôi. Cứu mạng với. Dưới tiếng kêu cứu thảm thiết của Lưu Cường, cuối cùng cũng có người đi tới. Làm cái gì vậy? Tình hình bên ngoài thế nào rồi? Trương Đầu, Vương Vĩnh và bọn họ đã dẫn người xuống núi rồi. Chuyện gì vậy? Chẳng phải bảo hắn đợi chúng ta xong việc rồi mới rời đi sao? Thuộc hạ cũng không biết. Có lẽ là sợ bọn Sơn Phỉ kịp phản ứng lại, chặn đường bọn họ chăng? Chuyện này tuyệt đối có vấn đề lớn. Quên đi, giờ không phải lúc quản chuyện này. Số còn lại chắc là không đưa đi được rồi. Rút trước đã, sau này tính tiếp. Phía bên kia, Vô Lương bị hai người đàn ông trưởng thành kéo ra. Cuối cùng đồ chơi bị thu mất, còn bị dạy dỗ một trận. Sau chuyện này, cậu không chỉ bị chăm sóc đặc biệt, mà đám thiếu niên khác cũng lánh xa cậu. Cứ như thể cậu là ôn thần vậy. Cậu nhìn ánh hoàng hôn nơi chân trời, niềm vui thoát khỏi hang cọp vẫn lấn át đi sự mờ mịt trong lòng. Cuối cùng cũng được về nhà rồi.
Chương đầu, không xong rồi. Vừa nhận được tin, Vương Vĩnh tên đó, hắn lén lút cấu kết với một nhóm buôn người. Cái gì? Em là... Lần này hắn căn bản không phải đưa bọn trẻ về nhà, mà là muốn mang đi nơi khác bán sạch bọn chúng. Khốn kiếp. Cái đồ ăn chảo đá bát, giờ tính sao đây đại ca? Lúc này đuổi theo đã không kịp nữa rồi. Ôi, không ngờ đến cả người mình cũng thối nát như vậy. Tiểu tử họ Vô, xin lỗi đệ nhé. Cùng lúc đó ở phía bên kia, sau khi chạy, sau một canh giờ, Vô Lương cuối cùng cũng nhận ra có gì đó sai sai. Thái độ của những người này đối với bọn họ thật sự rất lạ. Thậm chí so với đám sơn tặc kia cũng chẳng khác là bao. Sau đó Vương Vĩnh và đồng bọn lấy thức ăn ra, lấy cớ là thấy đám thiếu niên tiều tụy, trong lòng không nỡ, nên muốn cho bọn họ ăn no bụng trước. Vô Lương đã để tâm, cậu không đốt lương khô xuống, mà chỉ giả vờ đổ vào miệng, sau đó âm thầm nhổ ra. Chỉ trong chốc lát, đám thiếu niên đều ngã lăn ra đất. Vô Lương cũng học theo như vậy. Sau đó cậu nghe lén được cuộc trò chuyện của bọn chúng, biết được sự thật trần trụi. Lũ nhóc này thật dễ lừa, chỉ cần cho chút đồ ngọt là mắc bẫy hết. Được rồi, còn 2 ngày đường nữa, mau trói hết bọn chúng lại. Đến lúc tụi nó tỉnh lại, chúng ta cũng dễ bề quản lý. Cứ như vậy, Vương Vĩnh và đồng bọn vượt qua hàng trăm dặm, đến một địa giới tên là Hoa Dương. Trong khoảng thời gian này, Vô Lương từng cố gắng bỏ trốn, nhưng không lâu sau đã bị bắt lại. Không chỉ bị dạy dỗ một trận như tử, mà còn bị Vương Vĩnh đặc biệt sắp xếp một gã to con canh giữ nghiêm ngặt. Cuối cùng, dù có muôn vàn không cam lòng, mọi người vẫn bị đưa tới một nha hành ở trong thành Hoa Dương. 3 tháng ở đây, Vô Lương và những người khác bị hành hạ khổ sở, ăn không đủ no, mặc không đủ ấm, mỗi ngày còn bị lôi ra ngoài để những vị khách từ khắp nơi đến xem xét chọn lựa. Cha mẹ, còn cả Hạo Tử nữa, con nhớ mọi người lắm. Vô Lương nhìn cái túi đen trong tay. Cậu đã thử rất nhiều lần, quả thực đúng như lời Ngưu Đại Quý nói, cái túi này không mở ra được. Độ bền của chất liệu này là thứ Vô Lương chưa từng thấy trong đời. Thôi bỏ đi. Bây giờ ngay cả việc sống sót cũng là một vấn đề. Nếu như cũng bị bệnh nặng giống những người khác, thì thật sự chỉ có thể bị quẳng vào bãi tha ma ngoài thành thôi. Không biết là may mắn hay bất hạnh, nhóm người của bọn họ cuối cùng đã được một người đàn ông trung niên họ Lưu mua lại. Khoảnh khắc ký vào văn tự bán thân, nhóm người bọn họ đã hoàn toàn trở thành nô bộc. Trong xe không khí nặng nề, im lặng đến đáng sợ. Đột nhiên một thiếu niên có chút bạo dạn thì thầm phá tan sự im lặng. Các cậu có biết vị gia phía trước là ai không? Mọi người nghe vậy đều ngơ ngác nhìn nhau. Đó chính là quản sự của Trần Phủ đấy. Trần Phủ. Một người trong đó hít một hơi lạnh. Là Trần Phủ đó sao? Ngoài Trần Phủ đó ra, còn nhà nào có thể khiến người ta nghe danh đã khiếp sợ như vậy chứ? Tớ nghe mấy ông chú ngoài đường nói rồi, tổ tiên nhà họ Trần từng theo vị hoàng đế khai quốc của nước Lã chúng ta chinh chiến thiên hạ đấy. Tuy hiện giờ nhà họ Trần không còn tham gia vào tranh đấu triều đình, nhưng với cái danh dự hào nhoáng đó, ở thành Hoa Dương này, từ quan phủ nha môn cho đến lũ lưu manh đầu đường xó chợ, kẻ nào mà chẳng phải nhìn sắc mặt nhà họ Trần mà làm việc. Nói là một tay che trời cũng không quá đâu.
biết qua bao lâu, tiếng bánh xe dần chậm lại. Mọi người nhìn hai chữ mạ vàng trên tấm biển. Đều có một thoáng xuất thần. Bị cuốn vào một cánh cửa hào môn thế này, chẳng biết là phúc hay là họa. Thiếu niên được Lưu quản sự dẫn đi, vào phủ qua một cánh cửa nhỏ bên hông. Trong phủ lại có người mới rồi. Nhưng lần này sao đứa nào đứa nấy đều nhỏ tuổi thế kia. Nuôi dạy từ nhỏ thì mới trung thành. Hơn nữa phủ này thêm nhiều người thế này, chắc hẳn cũng sẽ thêm được vài phần sức sống. Phía bên kia, mọi người được đưa tới một bãi đất trống. Lát sau, một người đàn ông trung niên rào bước đi tới. Tất cả nghe cho rõ đây. Ta họ Vương, là quản sự ngoại viện này. Ta không quan tâm trước đây các ngươi làm gì. Sau khi bước qua cánh cửa này, các ngươi chỉ có một thân phận duy nhất. Đó là nô tài của Trần Phủ. Quy định trong phủ là trời. Lời của chủ tử là thánh chỉ. Dẹp hết mấy cái tâm tư lệch lạc đó đi. Lau mà khép nép lại mà làm người. Tay chân phải nhanh nhẹn, đầu óc phải trống rỗng. Nếu đứa nào không có mắt, khiến vị chủ tử nào không vui dù chỉ một chút, thì hãy cẩn thận cái mạng hèn của các người đó, nghe rõ chưa? Đám thiếu niên bị tiếng quát đó làm cho mặt cắt không còn giọt nước đỏ nào, im như thóc. Vương quản sự thấy đám người mới này đã hoàn toàn bị khuất phục, mới thu lại khí thế đáng sợ trên người mình, bắt đầu không cảm xúc mà phân chia nơi ở. Trong phòng bày biện đơn sơ, nhưng so với môi trường như chuồng lợn ở nha hành, đã là một trời một vực rồi. Sau đó, đám thiếu niên được sắp xếp đi tắm rửa sạch sẽ lớp bụi bẩn trên người, khoác lên mình bộ áo vải của gia đình Trần Phủ. Lúc đang hoang mang, một lão già tóc râu bạc trắng được cử tới để chỉ dạy quy tắc trong Trần Phủ cho bọn họ. Vô Lương nghe rất chăm chú. Cậu ghi nhớ từng chữ lão nhân nói, sâu vào trong lòng, mang theo tâm trạng không biết diễn tả thế nào. Vô Lương đón đêm đầu tiên ở Trần Phủ. Đợi đến lúc đêm khuya tĩnh mịch, Vô Lương mới cẩn thận lấy băng ngọc ra. Lúc này băng ngọc đã mờ nhạt đi, trông không khác gì một miếng ngọc thạch bình thường. Trong 3 tháng qua, Vô Lương đã từng dùng chiêu cũ để băng ngọc hấp thụ vài viên linh thạch. Xem ra một viên linh thạch có thể giúp băng ngọc duy trì trạng thái thần kỳ khoảng 10 mấy ngày. Tiếc là lúc trước rời đi vội vã nên không mang theo được bao nhiêu, giờ chỉ còn lại viên cuối cùng này thôi. Còn cái túi này nữa, cũng không biết bên trong chứa cái gì, nhưng chỉ nhìn chất liệu thôi cũng đã thấy cực kỳ phi phàm rồi. Sau này xem có cơ hội nào làm nó thành một bộ nội giáp hộ thân không. Vô Lương cất 2 thứ này đi, nhét miếng ngọc vào trong ngực. Ngay khi cậu vừa trở mình, bỗng cảm thấy lòng bàn tay lỏng ra. Cái túi đen đó thế mà lại mở ra một cách kỳ diệu. Thứ cuối cùng đó Tuy nhiên, có bài học lần trước ở Vu Sơn, Vô Lương vẫn không xem thử thứ bên trong túi đen ngay lúc này. Cô nén cơn xúc động trong lòng. Vô Lương mơ màng trải qua đêm này. Ngày hôm sau, mọi người dậy sớm để được phân chia công việc. Cuối cùng Vô Lương được phân đi gánh củi. Đi cùng với cậu là một thiếu niên tên là Vương Đại Lực. Vương Đại Lực vẻ mặt đôn hậu. Vô Lương chung sống với anh ta rất hòa hợp. Cả hai vừa đi vừa trò chuyện bâng quơ. Cảm giác mệt mỏi trên người cũng vơi đi vài phần. Nhưng sau vài chuyến,
Dù cơ thể vô lương được băng ngọc nuôi dưỡng, lúc này cũng mồ hôi nhễ nhại, thở không ra hơi. Đại lực ca, cảm ơn anh nhé. Không sao, tớ sức dài vai rộng mà, cậu cứ nghỉ ngơi đi. Thấy cảnh này, vô lương trong lòng rất cảm động. Đại lực ca, sức của anh lớn thật đấy. Ha ha, tớ sinh ra đã có sức khỏe hơn người thường rồi. Hơn nữa lúc ở nhà, tớ cũng có tập tành vài năm với cha, cũng được coi là một võ giả tam lưu đấy. Cái này, đây là lần thứ 2 vô lương nghe thấy 2 chữ này. Lần đầu là ở Vu Sơn 3 tháng trước, lúc Trương Hải dùng một đồ chơi tiễn đưa Lưu Tử. Vô lương vốn muốn mở miệng hỏi, nhưng thấy vẻ mặt toàn tâm toàn ý giúp mình của Vương Đại Lực, lời định nói lại nuốt vào trong. Thôi, đợi lúc nghỉ ngơi rồi hỏi sau vậy. Dưới sự trợ giúp từ sức mạnh phi thường của Vương Đại Lực, cả hai cuối cùng cũng hoàn thành cái nhiệm vụ tưởng chừng như không thể này. Hàng ngàn cân củi cuối cùng cũng đã vận chuyển về hết. Vô lương ngồi bệt xuống ven đường, chỉ cảm thấy xương cốt toàn thân như muốn rã rời. Ngay lúc đó, vài bóng người vẻ mặt cợt nhả đi tới. Dẫn đầu không phải ai khác, chính là Lưu Cường, kẻ từng nếm trái đắng dưới tay vô lương. Chà, mới thấy đã mệt như chó rồi à? Thấy cảnh này, vô lương lập tức hiểu ra. Ta đã bảo sao một người mới như mình lại bị làm khó thế này. Hóa ra đều là do hắn giở trò. Hừ, thằng họ Vô kia, ta nói cho người biết, người hôm qua đưa các ngươi về chính là chú ba của ta đấy. Hi hi, ngày lành của ngươi còn dài lắm. Còn ngồi đó à? Đi giúp thiếu gia đây, vận chuyển cái hòm hàng chỗ cổng rửa chân kia vào kho mau. Cậu ấy vừa mới làm xong việc mà. Khó khăn là mới được nghỉ một lát. Anh đừng có quá đáng quá. Cái gã thô kệch này ở đâu ra vậy? Thiếu gia đây sai bảo nó thì liên quan gì đến anh? Vương đại ca, thôi bỏ đi. Chó cậy gần nhà, gà cậy gần chuồng, mình đành chịu thôi. Tôi đi. Chuyện ta giao cho người đã làm xong chưa? Chú ba, chú cứ yên tâm đi. Con đã bắt thằng vô lương đó đi chuyện rồi. Sẵn tiện dịp này cho nó nếm chút mùi khổ cực. Hả? Ngươi bắt cái thằng tên vô lương đó đi giao hàng à? Đúng, đúng vậy ạ. Mấy cái việc nặng nhọc này chẳng lẽ lại bắt con đích thân đi sao? Ngươi, cái đồ ngu này. Chú ba, chẳng phải chỉ là chuyện nhỏ thôi sao? Sao chú lại mắng con chứ? Hôm nay nhị tiểu thư muốn chế hương mới. Hương liệu trong kho vừa khéo dùng hết rồi. Ngươi tưởng lô hàng mới về đó là cái gì hả? Ta vốn định mượn dịp giao hàng này để ngươi lộ diện trước mặt nhị tiểu thư cho quen mặt. Ngươi thế mà lại dâng cơ hội đó cho người khác. Cái này, con không biết mà. Chú ba sao chú không nói sớm cho con biết? Giờ phải làm sao đây? Hesi, thôi bỏ đi. Chuyện này ngươi đừng quản nữa. Đừng để phát sinh thêm rắc rối gì. Chú ba, con, cầm miệng. Cút về cho ta. Cái đồ bùn nhão không chát nổi tường. Lưu Cường nghe vậy đành phải thôi. Lùi thủi lui xuống. Tuy nhiên, sau khi hắn đi ra ngoài, sắc mặt bỗng chốc thay đổi hẳn. Đáng chết. Sao có thể để thằng tạp chủng đó hưởng lợi không được chứ? Không được, chuyện này không thể bỏ qua như vậy được. Cùng lúc đó, Vô Lương kéo lê thân xác mệt mỏi, khó khăn lắm mới vận chuyển được đồ tới kho hàng, nhưng lại bị bảo vệ ở cửa chặn lại. Ngay khi Vô Lương định lên tiếng, thì nghe thấy tiếng bước chân dồn dập từ xa lại gần. Vô Lương thấy Lưu Cường đang chạy thục mạng tới thì trong lòng kinh ngạc.
Hắn tới đây làm gì chứ? Hơn nữa nhìn cái vẻ hớt hải này, dường như là đã xảy ra chuyện lớn gì rồi. Vô Lương, việc này không cần người làm nữa, mau cút đi. Hừ, vậy thì không được đâu. Làm việc là phải có đầu có đuôi. Tôi đã tới đây rồi. Chuyện này không dám phiền tới Lưu ca đâu. Thằng họ Vô kia, ta bảo ngươi cút ngươi điếc à? Tôi chỉ là thấy hiếu kỳ thôi. Ngươi có chống lưng khủng như Huỳnh, tại sao đột nhiên lại mất bình tĩnh thế này? Hay là làm chuyện gì khuất tất nên mới thấy nhột hả? Lưu Cường tức đến mức mặt đỏ như gấc. Nhưng nghe thấy mấy lời xì xào xung quanh, hắn đành phải nuốt cục tức này vào trong. Vô Lương, bây giờ đệ đi đi. Chuyện cũ ta có thể bỏ qua hết. Không đâu nhé. Này đệ nhất quyết không đi. Huynh làm gì được đệ nào? Vô Lương khẳng định rằng nếu Lưu Cường thực sự có khả năng xử lý mình thì đã chẳng đứng đây nói nhảm nhiều như vậy. Nghĩ đến đây, sự tự tin của cậu lập tức tăng vọt. Hai người cứ thế giằng co nhau. Khi người xem náo nhiệt xung quanh ngày càng đông, ngay cả Vương quản sự đang bận rộn cũng bị tiếng động này thu hút tới. Nhìn cái gì mà nhìn? Việc làm xong hết rồi hả? Còn không mau giải tán đi. Tiếng quát của Vương Thụ lập tức làm đám gia đình sợ hãi chạy tán loạn. Sau đó ông ta quay sang nhìn hai người, ánh mắt sắc bén như dụng cụ đặc biệt. Ngươi nói xem, chuyện này là sao? Vô Lương không dám chậm trễ, đem toàn bộ hành vi ngày hôm nay của Lưu Cường cũng như những hành động bất thường vừa rồi kể lại đầu đuôi mọi chuyện. Vương quản sự, lời con nói hoàn toàn là sự thật. Mong ngài minh xét. Vương Thụ không trả lời ngay, mà liếc nhìn Lưu Cường đang đứng cạnh Vô Lương. Một bên là cháu của Lưu Toàn, một bên là thằng nhóc không chút bối cảnh. Thay vì tốn công điều tra, chi bằng nể mặt Lưu Toàn một chút. Đủ rồi, chuyện này ta đã có quyết định. Vô Lương phải không? Mới ngày đầu tiên đã gây chuyện cho ta. Hừ, ngươi cũng giỏi đấy nhỉ. Vương quản sự, việc này không phải lỗi của con. Rõ ràng là hắn, cầm miệng. Ngươi còn dám cãi bướng sao? Cái đồ không biết quy tắc. Giờ cút ngay về phòng sảnh cho ta. Lát nữa ta sẽ dạy dỗ ngươi sau. Hay Vô Lương, cái loại tép diêu không bối cảnh như ngươi, lấy cái gì mà đấu với ta? Quả nhiên ở nơi thâm sơn cùng cốc này, làm gì có công đạo mà nói cơ chứ? Vô Lương cứ thế thất thần bước đi. Đột nhiên có một bàn tay đặt lên vai cậu. Trương ca. Mặc kệ nhóc này phạm lỗi gì, nói ra cho ta nghe thử xem nào. Trương đội trưởng, hình như anh còn hơi quá tay rồi đấy. Ê, tôi chỉ là không nỡ nhìn phủ này có quá nhiều bất công, làm cho trong ngoài đều loạn hết cả lên. Trương đội trưởng đúng không? Tôi khuyên anh đừng xen vào việc của người khác. Tam thúc của tôi là Lưu quản sự Lưu Huyền đấy. Ngươi là cái thá gì? Ta đang nói chuyện với Vương Thụ, đến lượt ngươi chen mồm vào à? Câm miệng, không có phần của ngươi nói chuyện, lui xuống. Trương đội trưởng, anh là đội trưởng hộ vệ, nhưng cũng không quản được việc của Tây Sương phòng chúng tôi đâu nhỉ? Tôi thì không quản được, nhưng việc đề bạt vài lời với Hoàng tổng quản để ông ấy can thiệp điều tra lại sự việc này thì tôi vẫn có quyền đấy. Trương Hải, thằng nhóc này có quan hệ gì với anh mà anh lại bảo vệ nó như vậy? Vương quản sự nói gì thế? Họ Trương này xưa nay chỉ bênh vực lẽ phải, tuyệt đối không thiên vị bất kỳ ai. Được rồi, nếu không muốn chuyện ầm ĩ lên thì coi như anh chưa nhìn thấy gì đi. Được hay là không? Trương Hải này dù mới tới đây chưa đầy 2 tháng, nhưng anh ta trong phủ cũng có mối quan hệ. Hơn nữa nhìn khí thế này, chắc chắn không phải hạng người dễ bắt nạt. Nhưng nếu cứ thế nhượng bộ thì mặt mũi của ta biết để đâu. Trong cuộc đối đầu này, Vương Thụ rõ ràng đã yếu thế hơn.
Thấy Vương Thụ mãi không lên tiếng, Trương Hải dường như cũng mất hết kiên nhẫn. Ta đang hỏi ông đấy, được hay là không? Vì thế trong câu nói này của Trương Hải đã hoàn toàn lấn lướt đối phương. Vương Thụ cuối cùng cũng đành chùn bước, nói khẽ một tiếng. Được. Lúc này có hai bóng người chậm rãi đi tới. Mọi người nhìn theo, tất cả đều đồng loạt đứng hình tại chỗ. Tiếp tục đi, sao không tiếp tục nữa đi? Bái kiến nhị tiểu thư. Vô Lương thấy vậy, lập tức hiểu ra thân phận của người tới, cũng bắt chước mọi người hành lễ với thiếu nữ kia. Nhưng ngay khoảnh khắc ánh mắt Vô Lương chạm vào gương mặt thiếu nữ đó, đầu óc cậu đột nhiên trở nên trống rỗng. Cảm giác này là sao? Không cần để ý đến ta, ta đứng bên cạnh xem cũng được một lúc rồi. Cứ theo quy định mà làm thôi. Mọi người nghe xong, sắc mặt mỗi người một kiểu. Nghe giọng điệu của Trần Vân Nhân, rõ ràng là đang đứng về phía Trương Hải. Vương Thụ, tiểu thư, hãy nghe lệnh, thay ta hỏi thăm Lưu Toàn một chút, xem ông ta dạy dỗ con cháu kiểu gì. Lão nô tuân lệnh. Nhìn theo bóng lưng Trần Vân Nhân rời đi, tâm trí Vô Lương mới thực sự khôi phục sự bình tĩnh. Chuyện gì thế này? Mình chẳng lẽ lại kém cỏi đến thế sao? Thấy con gái xinh đẹp là đứng hình luôn rồi. Cậu vẫn còn ít tuổi, trước đây chưa từng gặp tình huống như vậy. Thế nên Vô Lương đã quy kết phản ứng lạ lùng này là do sự rung động nam nữ. Sau khi mọi chuyện lắng xuống, Trương Hải đưa Vô Lương đến một góc. Căn phòng yên tĩnh. Ha ha, Vô Lương đệ, nhìn cái bộ dạng này của đệ, chẳng lẽ lại sợ lão ca đây thịt đệ chắc? Vô Lương nghe lời nói đùa này của Trương Hải, sự cảnh giác trong lòng tự nhiên hạ xuống vài phần. Ta biết trong lòng đệ chắc chắn còn nhiều thắc mắc, thậm chí có thể vẫn còn đoán trách ta. Hôm nay gọi đệ qua đây chính là muốn nói rõ ngọn ngành sự việc ở Vu Sơn năm xưa, cho đệ nghe từ đầu đến cuối. Sau khi nghe Trương Hải kể, cuối cùng Vô Lương cũng hiểu hết mọi chuyện. Sự oán hận trong lòng đối với Trương Hải cũng theo đó mà tan biến đi phân nửa. Lần hành động đó coi như hỏng bét. Cũng chính vì vậy, ta bị trách phạt, mất hết cả chức quan. Nói chung là ở huyện Lan Giang ta không sống nổi nữa rồi. Nhưng lão tử năm xưa cũng là người lăn lộn giang hồ, quen biết không ít người. Chân phủ này vừa hay có một người cố nhân cũ, nên lão ca mới qua đây nương nhờ. Còn người đó là ai? Trương Hải không nói tiếp. Vô Lương cũng biết ý không hỏi nhiều. Trương ca, tại sao lần này Huỳnh vẫn giúp đệ? Ây, ta thích cái tính thẳng thắn này của đệ đấy. Có vấn đề gì cứ nói ra là tốt nhất, không giống mấy người bọn ta cứ giữ khư khư trong lòng. Con người ta ấy mà, làm người hay làm việc đều chỉ cầu không thẹn với lòng. Lần trước đệ giúp ta làm việc, vậy mà ta lại không bảo vệ được đệ xuống núi. Đây là món nợ ta thiếu đệ. Hơn nữa Vô Lương à, đệ so với mấy đứa nhỏ cùng lứa rất khác biệt. Ta rất coi trọng đệ, cũng muốn kết giao người bạn này. Thấy Trương Hải nhắc lại chuyện Vu Sơn, Vô Lương đột nhiên lên tiếng hỏi. Trương ca, đứa nhỏ ở cùng đệ năm đó. Yên tâm, ta đã hỏi thăm rồi. Nó vẫn sống rất tốt, chỉ là sau đó có khóc một trận tơi bời, trong miệng vẫn luôn gọi tên đệ đấy. Còn sống là tốt rồi, còn sống là tốt rồi. Vô Lương lão đệ, tiếc là năng lực của lão ca có hạn, không thể giúp đệ thoát khỏi thân phận nô bộc ngay được, để rời khỏi Trần phủ. Nhưng đệ yên tâm,
Chỉ cần lão tử còn ở đây ngày nào, thì hạng tiểu nhân như ngày hôm nay tuyệt đối không thể bắt nạt đệ thêm lần nào nữa. Cảm ơn Trương ca. Đừng có khách sáo thế. Vô Lương đệ, căn cơ của đệ cũng khá đấy. Gia nhập đội hộ vệ của ta thấy sao? Hôm nay đệ đã đắc tội với vương thụ. Dưới trướng ông ta chắc chắn sẽ bị gây khó dễ. Nếu đệ đồng ý, chuyện này cũng không khó. Chỉ cần sắp xếp một chút là xong. Được, đệ sẽ đi theo Trương ca. Ha ha, tốt lắm. Chỉ là tính tình đệ thích yên tĩnh. Nếu gia nhập đội hộ vệ, không biết có thể phân cho đệ một nơi ở riêng biệt không? Lão đệ à, không phải lão ca. Ta không giúp đệ đâu. Đệ mới chân ướt chân ráo tới. Nếu được ở riêng một mình ngay, em là khó khiến mọi người phục. Lại rước thêm lời ra tiếng vào. Tiểu đệ hiểu, chuyện này làm khó Trương đại ca rồi. Đệ không dám cầu được ở riêng một phòng. Chỉ mong có được một nơi thanh tịnh. Dù là nhà nhỏ hay hẻo lánh chút cũng không sao. Trương Hải trầm ngâm hồi lâu, dường như sực nhớ ra điều gì. Có rồi, phía đông có một gian nhà cũ bị bỏ hoang. Chất toàn mấy thứ đồ cũ không dùng đến. Bình thường đến cái bóng ma cũng chẳng có. Nếu đệ không sợ hưu quạnh, thì việc trông coi gian nhà đó giao cho đệ. Thật sao? Thế thì tốt quá rồi. Đa tạ Trương đại ca đã thành toàn. Cậu vốn dĩ chỉ định lên tiếng thử vận may. Vạn vạn không ngờ tới, Trương Hải vậy mà lại cho mình một nơi. Lý tưởng đến như thế. Ha ha, chuyện nhỏ thôi mà. Thời gian không còn sớm nữa. Hôm nay đệ về trước đi. Ngày mai ta sẽ giúp đệ làm thủ tục nhập đội. Sau này gian nhà cũ đó giao cho đệ quản lý. Đệ biết rồi. Đa tạ Trương đại ca. Sau này nếu gặp khó khăn gì, cứ việc đến tìm ta. Dạ. Cuối cùng cũng có cơ hội ở riêng một mình. Có thể tranh thủ xem kỹ lại mấy món đồ bên trong cái túi màu đen đó rồi. Nói mới nhớ, lúc đó hình như là băng ngọc sau khi chạm vào nó thì miệng túi mới mở ra. Nếu là như vậy. Này, ngươi đi đứng kiểu gì mà không nhìn đường thế? Tôi, là cô ư? Cô nương nhận ra tôi sao? Hừ, nhóc con tí tuổi mà gọi ai là cô nương đấy? Phải gọi là tỷ tỷ, nghe rõ chưa? Vừa nãy là tôi lơ đễnh, vô tình va phải cô nương, xin lỗi nhé. Va vào ta rồi. Mà một câu xin lỗi là xong chuyện à? Vậy cô muốn thế nào? Hàm ôm. Ta vẫn chưa nghĩ ra. Đợi khi nào nghĩ ra rồi sẽ báo cho nhóc nhé. Đợi đã, nhóc tên là gì? Vô Lương đệ đệ nghe cho kỹ đây. Tên tỷ là Hạ Tình. Hạ trong mùa hạ, tình trong trời nắng. Ngày hôm sau Trương Hải chọn một thời điểm, tập hợp toàn bộ hộ vệ dưới trướng lại một chỗ. Đặc biệt đưa Vô Lương đi làm quen với từng người. Nhìn ngoại hình non nớt của Vô Lương, các hộ vệ khác sắc mặt mỗi người một vẻ. Trương Hải đều thu hết vào tầm mắt. Sau đó anh lấy danh nghĩa của Vô Lương, mời các anh em một bữa rượu thịt ra trò. Mọi người đều cảm thán sự hào phóng của Vô Lương. Cũng nhờ chuyện này, mối quan hệ vốn dĩ xa cách của họ cũng được kéo gần lại thêm vài phần. Thậm chí đã có người bắt đầu bá vai bá cổ, kết nghĩa huynh đệ với Vô Lương. Vô Lương thầm cảm kích trong lòng, ghi nhớ kỹ ân tình ngày hôm nay của Trương Hải. Tiệc rượu tàn rã, Vô Lương thay lên bộ giáp phải dành riêng cho hộ vệ. Nhưng bộ quần áo đó đối với cậu thực sự là có hơi rộng quá mức. Nhìn qua trông cứ thấy hài sau đó. Sau đó Vô Lương đi tới gian nhà cũ kia, xác nhận xung quanh không có người,
mới cẩn thận đóng chặt cửa lại. Sau khi đã sắp xếp mọi thứ ổn thỏa, Vô Lương mới lấy ra hai món bảo bối của mình. Mở được thật rồi. Băng ngọc của Nhiên là chìa khóa mở cái túi này. Vô Lương vô cùng phấn khích. Không đợi được nữa mà thò tay vào trong túi, lấy những món đồ bên trong ra ngoài. Nhìn kỹ lại một hồi, Vô Lương lập tức đứng hình tại chỗ. Chuyện này, tất cả đều là nhiều tinh thạch như vậy sao? Vô Lương nghĩ bụng hay là dốc ngược. Toàn bộ đồ bên trong ra cho rồi. Nhưng sau vài lần dốc ngược, cái túi vẫn cứ căng phồng như cũ. Cứ như đồ bên trong lấy mãi không bao giờ hết vậy. Đối mặt với cảnh tượng này, Vô Lương chấn động khôn cùng. Bên trong có càn khôn sao? Đây chính là nạp tu di vào chỗ trống à? Đây rốt cuộc là món bảo bối thần tiên gì thế này? Lúc này Vô Lương chưa bao giờ thấy phấn khích như vậy. Món bảo bối thần bí khôn lường thế này lại có thể rơi vào tay của mình. Nhiều tinh thạch thế này, ít nhất cũng phải mấy ngàn viên. Sau này không cần lo băng ngọc sẽ mất tác dụng nữa rồi. Đột nhiên ánh mắt Vô Lương bị thu hút bởi một điểm khác lạ trong đống tinh thạch nhỏ. Chạm vào thấy hơi bụi bặm, bề ngoài đã chuyển sang màu vàng. Rõ ràng là đã trải qua sự lắng động của 5 tháng. Tu hành yếu thuật. Chỉ cần nhìn cái tên này, ta đã thấy cuốn sách này tuyệt đối không phải vật phàm. Chẳng lẽ là tiên pháp trong truyền thuyết sao? Đạo lớn thì giản đơn, biến hóa đến mức bình dị. Linh khí là tinh hoa của đất trời, là khởi đầu của vạn vật. Người có linh căn, dẫn khí vào cơ thể, khí trầm xuống đan điền, thông suốt kinh mạch, thì pháp lực tự sinh. Pháp lực là nền tảng của tu hành. Pháp lực thông suốt toàn thân mới chính là tu sĩ. Chỉ vài dòng ngắn ngủi này đã dấy lên một luồng sóng dữ dội trong lòng Vô Lương. Đây chính là thế giới của những người tu tiên sao? Trái tim của Vô Lương càng lúc càng đập loạn nhịp theo từng dòng chữ. Cuốn sách ghi chép rất nhiều kiến thức cơ bản của giới tu tiên. Vô Lương, một thiếu niên nghèo khó, đã nhìn thấy quá nhiều nội dung mang tính gây sốc kinh hoàng. Thế giới quan được xây dựng mười mấy năm qua, vào khoảnh khắc này coi như đã hoàn toàn bị sụp đổ. Thì ra cái túi này được gọi là túi trữ vật, còn tinh thạch màu xanh kia gọi là linh thạch. Những nghi vấn tích tụ bấy lâu trong lòng cũng theo đó mà được giải tỏa từng chút một. Lúc này chạm tới tiên đạo giống như vén mây thấy ánh mặt trời, mới biết trời đất này rộng lớn đến nhường nào. Mãi cho đến khi dáng chiều vụt tắt, trời chuyển sang màu tối sầm, Vô Lương mới kìm nén được sự phấn khích trong lòng. Vạn phần luyến tiếc mà gấp cuốn sách lại. Theo như lời trong sách nói, linh thạch trong giới tu tiên cũng là vật vô cùng quý giá. Trong túi này lại có một lượng khổng lồ đến vậy. Chủ nhân trước đây của nó chắc chắn không phải tu sĩ bình thường. Vậy thì đồ của ông ta chắc chắn không chỉ dừng lại ở đây. Nghĩ đến đó, Vô Lương một lần nữa thò tay vào trong túi, bắt đầu tìm tòi kỹ lưỡng hơn. Vô Lương lại lấy ra được một vật khác. Trong nháy mắt, dường như có một luồng sát khí ập thẳng vào mặt. Nhìn kỹ lại thì thấy trên đó khắc 5 chữ lớn đỏ tươi như xi dâu. Vài ngày tiếp theo đó, Vô Lương gần như đã đem mọi thứ trong túi trữ vật sắp xếp lại hết một lượt. Trong đó có khoảng hơn 5.000 viên linh thạch, một cuốn tu hành yếu thuật, một cuốn dẫn khí quyết, còn có vài cuốn công pháp tàn khuyết đã không còn nhìn rõ tên. Ngoài những thứ đó ra, còn không biết bao nhiêu là dược liệu đã sớm khô héo và thối rữa.
cùng với gần trăm tấm phù lục các loại. Tuy nhiên rất nhiều trong số đó đã rách nát thê thảm. Đoán chừng là không dùng được nữa rồi. Sau đó Vô Lương lại nhớ tới cuốn công pháp làm hại mình bấy lâu nay. Cái cuốn nước đỏ vãng sinh quyết này, chỉ cần cầm trong tay thôi mà ta đã thấy tim đập nhanh liên hồi rồi. Tuyệt đối không phải thứ gì tốt lành cả. Chắc là loại tà công làm hại người ta rồi. Sau này tốt nhất nên ít tiếp xúc với nó thôi. Thời gian qua, ta đã xem qua hết nội dung của cuốn tu hành yếu thuật kia một lần. Dù không dám nói là thuộc lầu lầu, nhưng trong lòng cũng đã nắm rõ đại khái rồi. Giờ là lúc nên thử tiếp xúc với dẫn khí quyết kia rồi. Dẫn khí quyết chính là bước đi đầu tiên của người phàm trên con đường tu hành, là tâm pháp bắt buộc để dẫn khí vào cơ thể. Con đường tu hành bắt đầu từ khí cảm. Cái gọi là khí cảm chính là việc tu sĩ lấy ý chí tinh thần của mình làm dẫn dụ, cảm nhận được linh khí vô hình vô chất giữa đất trời. Sau khi nảy sinh khí cảm, mới có thể dẫn linh khí thành công vào trong kinh mạch cơ thể, hoàn thành việc vận hành chu thiên qua cơ thể. Đó chính là dẫn khí vào cơ thể. Nhưng nội dung trong dẫn khí quyết thực sự quá trừu tượng, khiến Vô Lương tối tăm mặt mũi, chỉ có thể tự mình mò mẫm qua sông, đành phải cắn răng mà thử nghiệm thôi. Thời gian từng chút một trôi qua. Tuy nhiên trong cảm nhận của Vô Lương, ngoại trừ tiếng nhịp tim của chính mình cùng với hơi thở đều đặn ra, thì chẳng còn gì khác cả. Là do phương pháp không đúng, hay là do thời gian chưa đủ đây? Vô Lương trong lòng không cam tâm, đang định thử lại một lần nữa, thì tiếng gõ cửa viện vang lên bất ngờ. Tim cậu đập thình thịch, lập tức thu dọn mọi thứ, xác nhận không để lộ sơ hở nào, lúc này mới đi ra mở cửa. Sao lại trốn ở đây rồi? Nhóc sợ ta đến thế sao? Huống công bản cô nương còn đi khắp nơi hỏi thăm để tìm nhóc đấy. Cái đó, cô hiểu lầm rồi. Không biết Hạ cô nương lần này tìm tôi có việc gì? Chẳng phải ai cũng nói thiếu niên thì chỉ nhớ tốt sao? Nhưng mà ta có thấy thế đâu nhỉ? Mới nói vài ngày trước thôi mà nhóc đã quên sạch sành xanh rồi à? Nếu là trước đây cô dặn thì tôi tự nhiên không dám từ chối. Nhưng hiện tại tiểu đệ còn đang có nhiệm vụ trên mình, thật sự không tiện rời đi. Hừ. Nhóc coi bản cô nương là hạng người ngang ngược không hiểu lý lẽ chắc. Nhìn xem bây giờ là mấy giờ rồi? Vô Lương ngước mắt nhìn lên. Lúc này nắng gắt đang treo cao, rõ ràng đã là giữa trưa rồi. Ta đã hỏi thăm rồi nhé. Đội hộ vệ các người buổi trưa có thời gian nghỉ ngơi mà nhóc còn muốn quỵt nợ sao? Được rồi, nếu đã vậy thì Vô Lương đành nghe theo cô nương vậy. Nhìn bộ dạng của Hạ Tình, đoán chừng thân phận của tỷ ấy cũng không thấp. Tuy không phải người nhà họ Trần, nhưng cũng không phải hạng người mình có thể đắc tội được. Nhóc chắc là có học qua sách vở rồi chứ? Dạ đúng. Sao cô lại biết hay vậy? Vô Lương đúng là có đi học vài năm ở trường tư tại các trấn, nhưng chuyện này chắc chẳng ai biết mới đúng. Nhóc coi ta là đồ ngốc à? Nhìn cách nói năng của nhóc là biết ngay thôi. Vâng, cô nương thật lợi hại. Hừ, đừng có dẻo mồm. Trong phủ vừa mới nhập về một đợt sách mới. Lần này gọi nhóc qua đây là muốn nhóc đem những thứ này phân loại cho tốt, rồi sắp xếp lại thành tệp hồ sơ. Nhóc chắc là làm được chứ nhỉ? Hả? Chuyện này? Hừ, đùa nhóc chút thôi. Việc chính không cần nhóc làm đâu, chỉ cần đứng bên cạnh phụ giúp ta là được rồi. Dạ vâng, không vấn đề gì ạ. Trên suốt quãng đường đi, Hạ Tình luôn hỏi han về quá khứ của Vô Lương. Vô Lương thấy lạ trong lòng, thế nên cứ trả lời nửa thật nửa giả cho xong chuyện.
Chẳng mấy chốc, hai người đã đi tới trước cửa thư các. Vô Lương theo chân Hạ Tình đi vào bên trong và bắt đầu tò mò quan sát môi trường xung quanh. Xem ra Hạ Tình chính là quản sự của thư các này. Thời thế bây giờ vốn dĩ khắt khe với phụ nữ. Hạ Tình có thể đảm nhận chức vụ này. Phụ thân, làm cho Vô Lương này sinh vài phần kính trọng. Nhóc cứ đứng đờ ra đó làm thần giữ cửa đấy à? Mau lại đây, ta dạy cho nhóc phải làm thế nào. Vô Lương nghe vậy mới thu lại dòng suy nghĩ. Nhanh chân bước tới, bắt đầu nghiêm túc lắng nghe chỉ dẫn. Lúc này cậu lại có một cảm giác giống như mình đang ở học đường nghe thầy giáo giảng bài học vậy. Rất nhanh Vô Lương đã nắm được đại khái các quy trình này. Cậu bắt đầu thử phối hợp với Hạ Tình. Kết quả ngoài mong đợi, rất suôn sẻ. Chỉ trong một buổi chiều, giữa hai người vậy mà lại sinh ra vài phần ăn ý. Thằng nhóc này học nhanh đấy chứ? Có phải trước đây đã từng tiếp xúc với mấy thứ này không? Dạ không, hoàn toàn không có ạ. Đều là nhờ Hạ Tình tỷ dạy bảo tốt, khéo mồm khéo miệng. Ta không mắc bẫy này đâu. Sao vậy? Có tâm sự à? Vô Lương nhìn Hạ Tình, ngập ngừng một lát rồi mới mở lời. Hạ cô nương, ta muốn biết giữa chúng ta rốt cuộc là có duyên nợ gì? Sao đệ lại hỏi thế? Tỷ xinh đẹp như vậy, lại là người giúp việc đắc lực, chắc hẳn phải có khối người tranh nhau giúp đỡ mới đúng. Hoàn toàn không cần phải dùng đến một đứa nhóc mới lớn như ta. Hơn nữa trước đó ta còn mạo phạm tỷ. Ta không cảm thấy bản thân mình có điểm gì đủ sức thu hút tỷ cả. Nghĩ đến phản ứng của tỷ khi lần đầu tiên chúng ta gặp nhau, nên đệ mới có thắc mắc này. Anh Tình, tỷ cũng thấy rồi đấy. Mê Mông, đúng là một vở kịch hay. Mấy nhóc mới đến này đúng là thú vị thật. Không hiểu tại sao, ta cứ thấy một người trong số đó trông rất quen mắt. Hình như đã gặp ở đâu rồi. Hơn nữa ta thấy phản ứng của hắn cũng hơi lạ. Thân phận các người khác biệt một trời một vực, làm sao mà quen biết được chứ? Thôi bỏ đi, cần gì phải tốn tâm tư vì chuyện nhỏ nhặt này. Dù sao cũng chẳng ảnh hưởng gì đến ta, cứ mặc kệ hắn đi. Mê Mông, cứ mặc kệ hắn đi. Hừ, người khiến Vân Nhân thấy quen mắt à, thú vị đấy. Để ta xem ngươi là thần thánh phương nào. Hừ, đệ cũng gan lắm, dám bận hỏi ngược lại ta cơ đấy. Hỏi thì câu trả lời là bản cô nương thấy đệ thuận mắt, không được à? Được chứ. Cứ coi như là một phép thử. Vô Lương không lên tiếng nữa. Không khí nhất thời trở nên hơi gượng gạo. Bỗng nhiên bên ngoài truyền đến một tiếng gọi. Hạ Tình. Lần sau còn gọi thẳng tên ta nữa. Ta sẽ mách chuyện này với chị của đệ đấy. Đừng. Lần sau đệ không gọi thế nữa là được chứ gì. Lần này tới tìm ta lại muốn làm gì đây? Hạ Tình tỷ, tháng sau đệ phải thi võ khảo rồi. Đến lúc đó tỷ nhất định phải tới xem đấy nhé. Mê Mơ, ta biết rồi. Không có việc gì thì mau đi đi. Ta còn đang bận việc đây. Thế thôi đệ không làm phiền tỷ nữa. Đợi đến khi Trần Du đi xa, Vô Lương mới chậm rãi đứng dậy. Im miệng, ta đây là đang cứu đệ đấy. Đừng có mà không biết tốt xấu. Trần Du có ý với ta. Hơn nữa hắn lại là kẻ hẹp hòi. Thấy đệ ở bên cạnh ta, không tìm cách gây rắc rối cho đệ mới lạ đấy. Vô Lương nghe xong, định nói cả bụng lời, nhưng lại đành né ngược vào trong. Cậu không ngờ Hạ Tình lại nói năng trực tiếp như vậy. Cũng không ngờ tỷ ấy lại vì chuyện này mà làm ra hành động đó. Không hiểu vì sao, trong lòng Vô Lương bỗng nảy sinh một cảm giác khác lạ. Thì ra là thế, đa tạ. Tặng đệ thứ rượu nồng nhất.
Bóng tà dương đang dần khuất sau hoàng hôn. Trước khi rời đi, trong lòng Vô Lương bỗng nảy sinh chút quyến luyến. Cậu hiểu rõ tình cảnh hiện tại của mình, sống những ngày bình an, tìm hiểu về tiên môn, thoát khỏi thân phận nô lệ, rồi trở về đoàn tụ với cha mẹ và tiểu muội. Này, để đợi chút, đưa bộ quần áo đó cho ta. Cái gì cơ? Ta bảo là bộ đội phục đệ mặc sáng nay ấy. Đệ đang nghĩ đi đâu thế hả? Bảo đưa thì cứ đưa đi. Sao mà lắm lời thế? Bộ đội phục đó của đệ xấu bay màu luôn rồi. Định coi nó như bảo bối mà thờ chắc. Dù sao cái xó xỉnh này của đệ cũng chẳng có ai tới. Sẽ không có rắc rối đâu. Chuyện này sợ là không ổn. Cứ yên tâm đi. Không lâu đâu, ta sẽ trả lại cho đệ ngay thôi. Cuối cùng Vô Lương vẫn không cãi lại được Hạ Tình, đành bất lực giao bộ quần áo cho đối phương. Vô Lương đang đi trên đường, chẳng mấy chốc cậu đã bị một tiếng động thu hút sự chú ý. Đại lực ca thấy cảnh này, Vô Lương vì chưa rõ tình hình bên trong nên không mù quáng xông lên ngay, mà chậm bước lại, lén lút tiếp cận. Nhìn cái gì? Đây đều là yêu cầu của Lưu quản sự. Ngươi còn muốn kháng lệnh chắc? Thế này không công bằng. Ta đã bận rộn nửa ngày rồi. Hai người các ngươi sao vẫn còn thành thơi thế kia? Hừ, việc của hai đứa ta sớm đã xong rồi. Có trách thì trách ngươi không đủ chăm chỉ. Chuyện này còn đoán trách được ai? Vương Đại Lực nghe vậy dù trong lòng bốc hỏa, nhưng rốt cuộc vẫn cố nhịn không phát tác, tiếp tục cúi đầu làm việc. Hi hi, tên Vương Đại Lực này chỉ được cái to xác chứ chẳng có não. Đúng là dễ sai bảo thật. Hai đứa mình tuy được nhàn rỗi, nhưng phần lớn tiền kiếm được đều phải nộp cho lão họ Lưu kia rồi. Ngày tháng trôi qua đúng là hơi túng quẫn. Hay, cái đồ ngốc này. Chúng ta phải để lại ấn tượng tốt trước mặt Lưu quản sự. Sau này nếu ông ta có việc gì tốt, chẳng lẽ lại không nghĩ đến hai đứa mình? Nếu không thì lại giống như kẻ ngốc kia, chẳng hiểu sự đời. Đáng đời cả ngày phải làm việc mệt đứt hơi thôi. Thật thế sao? Ai đó? Hối lộ quản sự. Kết bè kéo cánh làm việc riêng. Gan của các người cũng không nhỏ đâu nhỉ. Ngươi, kẻ tiểu nhân bị ổi, dám nghe trộm. Ngươi là ai? Có yêu cầu gì cứ nói ra đi. Sau này các ngươi không được tìm cách gây rắc rối cho Vương Đại Lực nữa. Nếu không, ta sẽ đem mấy chuyện xấu xa này của hai người nói ra ngoài, để cho mọi người cùng nghe xem sao. Nhóc con này, ngươi dám đe dọa bọn ta à? Hai người các ngươi có quan hệ gì? Chẳng có quan hệ gì cả. Chỉ đơn giản là nhìn không vừa mắt bộ mặt này của các ngươi thôi, nên đứng ra nói một câu công bằng thôi mà. Lý ca, nếu mà đồng ý với thằng nhóc này, để nó nắm được thóc trong tay, sau này nó chẳng được đằng chân lên đằng đầu sao? Hay là trực tiếp mê mơ? Cũng đúng, cái hạng nhóc con tuổi này, dạy dỗ cho một trận là sẽ biết điều ngay thôi. Vô Lương nhận thấy bầu không khí không ổn, theo bản năng muốn chuồn lẹ, nhưng chút huyết khí của thiếu niên lại giữ chặt, lấy đôi chân của cậu lại. Vô Lương không muốn phải rút lui thảm hại như vậy. Thế thì thật là quá mất mặt. Đến đây, không phải muốn ra tay sao? Ta lại sợ các người chắc. Hừ, nhóc con. Lúc lão tử đi đánh lộn trên phố, ngươi còn chưa biết đang nghịch bùn ở đâu đâu. Thằng nhóc này sao cũng có sức mạnh lớn thế nhỉ? Nếu không phải bọn ta đông người, em là thật sự không xử lý nổi hắn. Mẹ kiếp, đồ cặn bã. Dừng tay, làm thế sẽ có người ra đi đấy. Vương Đại Lực, thằng họ Vương kia, ngươi muốn làm gì? Buông tay ra, bắt nạt ta thì cũng thôi đi. Vô lão đệ là bạn của ta, ai cho các ngươi gan để dạy dỗ đệ ấy hả?
Nói đi, rốt cuộc là có chuyện gì? Vô lão đệ, ta tin đệ không phải hạng người chủ động gây sự. Nhưng bạn của đệ ra tay thật sự quá nặng. Đối phương bị gãy tận 3 cái xương sườn. Chuyện này nếu không nói rõ ràng, nếu Lưu Toàn cứ bám giết không buông, em là không thể ăn nói với cấp trên được đâu. Vô Lương nghe vậy, đành phải đem toàn bộ đầu đuôi sự việc kể rõ cho Trương Hải. Chuyện này có thể lớn cũng có thể nhỏ. Dù là bọn họ ra tay trước, nhưng ngoài 2 người các đệ ra, nếu không có ai khác đứng ra làm chứng, em là cũng hơi khó giải quyết. Trương ca, chuyện về võ giả mà huynh từng nhắc tới, huynh có thể giảng thêm cho đệ nghe không? Trương Hải thấy Vô Lương đột nhiên hỏi chuyện này, tuy trong lòng ngạc nhiên, nhưng vẫn bắt đầu giảng giải cho cậu. Võ giả chính là người luyện võ mà thế gian vẫn thường gọi. Võ đạo là ngoài luyện gân xương ra, trong luyện khí huyết ý, dùng nội lực quán triệt khắp tứ chi xương cốt, dùng chân khí đả thông kỳ kinh bát mạch. Nhờ vậy mới có thể tranh được một chỗ đứng trong chốn giang hồ này. Theo cách nói thông thường trên giang hồ, võ phu trên đời này đại khái chia làm 5 cấp bậc. Kẻ mới chạm tới ngưỡng cửa võ học, coi như là võ giả không nhập lưu. Loại người này chỉ là cơ thể cường tráng hơn người thường một chút, chỉ có thể kiếm được chút lợi lộc trong mấy cuộc ẩu đả nhỏ nhặt mà thôi. Sau đó chính là võ giả tam lưu. Đạt tới cảnh giới này mới được coi là vào cấp bậc. Con đường võ đạo cũng coi như đã đăng đường nhập thất rồi, mà ta cũng nằm trong số đó. Vô Lương nghe vậy trong lòng chấn động. Thực lực như Trương ca mà cũng chỉ là tam lưu thôi sao? Đúng rồi, còn có Vương đại ca nữa. Huynh ấy cũng từng nói mình là võ giả tam lưu. Nói như vậy, 2 người bọn họ cùng một cảnh giới. Trên đó nữa chính là nhị lưu, nhất lưu, nhưng thứ này còn quá xa vời với đệ. Nói nhiều quá cũng chưa chắc đã có lợi gì cho đệ đâu. Đệ chỉ cần biết nhị lưu đã được coi là cao thủ rồi. Còn về võ giả nhất lưu thì đó chính là cao thủ trong số các cao thủ. Trường của họ có thể đập nát đá, sức mạnh có thể chặt đứt cả vàng, dụng cụ đặc biệt hay cung nỏ đều khó lòng làm bị thương họ mảy may. Võ giả nhất lưu thật sự lợi hại đến thế sao? Vô lão đệ, Trần gia đã được coi là thế gia đại tộc rồi chứ. Ở thành Hoa Dương này có thể một tay che trời, ai phong biết bao nhiêu. Vô Lương rất tán đồng điều này. Những ngày qua, cậu đã cảm nhận được sự đáng sợ của Trần gia qua lời nói và hành động của những người xung quanh. Để thử nghĩ xem, gia sản to lớn của Trần gia chẳng lẽ lại không có ai nhòm mò sao? Trương ca, chẳng phải còn có đội hộ vệ chúng ta sao? Hừ, nói câu này hơi khó nghe. Trần gia lập ra đội hộ vệ chẳng qua chỉ là hình thức thôi, cùng lắm là để quản lý đám người hầu mà thôi. Kẻ thực sự có thể trấn giữ Trần phủ, răn đe lũ tiểu nhân, khiến kẻ ngoài không dám tới phạm. Từ trước tới nay cũng chỉ có một người, đó chính là giáo đầu hộ viện của Trần phủ, Kim Lỗi. Người này chính là một võ giả nhất lưu. Ông ta ngày trước trên giang hồ cũng là một nhân vật vô cùng lẫy lừng. Tương truyền ông ta từng một mình xử lý sạch một nhóm gần 100 tên thổ phỉ. Chỉ là sau này tuổi cao rồi, Kim Lỗi mới đến Trần phủ làm giáo đầu hộ viện. Trần Chính, lão gia của Trần gia, là nhân vật đủ lớn rồi chứ. Nhưng cho dù là vậy, ông ấy cũng phải cầu cạnh khắp nơi mới mời được vị đại thần này về đấy. Bây giờ đệ đã biết sự lợi hại của cao thủ võ đạo chưa? Trương ca, võ giả chia làm 5 cấp bậc, chẳng phải vẫn còn một cấp nữa sao? Trương Hải nghe vậy, trầm tư một lát, hồi lâu mới mở lời. Trên nhất lưu chính là siêu nhất lưu, cũng được người luyện võ tôn xưng là võ đạo tông sư. Nhưng sự tồn tại loại này đa phần đều đã quy ẩn trong núi sâu, không bằng thế sự nữa rồi. Tông sư, dù có nhìn khắp cả nước lữ này cũng không tìm ra được mấy người. Đừng nói là đệ, ngay cả Trương Hải ta đây cũng chỉ được nghe qua vài lời đồn đại trên giang hồ thôi, chưa từng thực sự được chiêm ngưỡng phong thái của tông sư. Vô Lương cúi đầu xuống, không biết đang nghĩ ngợi điều gì. Một lát sau, cậu bỗng nhiên lên tiếng. Trương ca, mời võ giả ra. Huynh có biết về tiên sư không? Đệ xem xét chuyện nhiều quá rồi à? Hay là lại nghe tên kể chuyện nào nói hư nói vượn thế? Trương ca, đệ nói nghiêm túc đấy. Dù sao Trương Hải ta sống mấy chục năm nay, chưa bao giờ thấy tiên nhân nào cả. Vô lão đệ,
Đệ vẫn nên đừng nghĩ đến mấy thứ hư ảo đó nữa. Hãy lo làm người cho tốt. Có thể kiếm được miếng ăn trong cái thời buổi này đã là khá lắm rồi. Được rồi, tiểu đệ xin nghe lời dạy bảo. Mê mơ. Đột nhiên đệ nhắc với ta chuyện võ giả. Là có chuyện gì đã xảy ra sao? Trương ca, tiểu đệ cũng không giấu gì huynh. Vương Đại Lực chính là một võ giả tam lưu. Cái gì? Lời này có thật không? Đây là chính miệng huynh ấy nói với đệ. Nhìn uy lực một quyền đó của huynh ấy, chuyện này đa phần là thật. Vô lão đệ, Vương Đại Lực này ta sẽ cố hết sức để bảo vệ hắn. Trương ca thật nghĩa khí. Đa tạ Trương ca. Hay, anh em mình không cần phải khách sáo như vậy. Để với hắn quan hệ tốt như vậy, đợi đến khi chuyện này qua đi, đệ xem có thể kéo hắn vào đội hộ vệ được không? Như vậy hai người các đệ sau này cũng dễ bề giúp đỡ nhau. Đệ biết đấy. Vô Lương vừa mới bước ra cửa đã chạm mặt Vương Đại Lực đang đợi sẵn ở bên ngoài từ lâu. Vô lão đệ, đệ không sao chứ? Chuyện này trách ta. Là ta quá nóng này, đã làm liên lụy đến đệ rồi. Đại Lực ca, không sao đâu mà. Chúng ta bị người ta bắt nạt, chẳng lẽ lại cứ phải ngậm đắng nuốt cay sao? Và lại sau chuyện ngày hôm qua, bọn họ đã biết được sự lợi hại của Vương đại ca rồi. Sau này tuyệt đối không dám dễ dàng làm khó huynh nữa đâu. Nhưng mà, yên tâm đi, chuyện này đã qua rồi. Đừng nghĩ ngợi nhiều nữa, sau này chúng ta cứ làm tốt việc của mình là được. Thật sao? Thế thì tốt quá rồi. Vô Lương huynh đệ, ta nghe người ta nói đệ biết chữ à? Đúng vậy Đại Lực ca. Huynh có việc gì sao? Hi hi, trong tay ta có 2 cuốn võ học gia truyền của tổ tiên để lại. Hồi trước ở nhà, còn có cha ta có thể dạy ta, nhưng giờ ta đang ở bên ngoài, một chữ bẻ đôi cũng không biết. Thật sự là nhìn không hiểu mấy thứ trong sách này. Hơn nữa những người khác ta cũng không tin tưởng được, nên mới tới nhờ đệ giúp đỡ đây. Đệ có thể dạy ta học chữ không? Chẳng có gì là nhờ vả cả. Đệ giúp huynh là chuyện nên làm mà. Tốt quá. Thực sự cảm ơn đệ nhiều nhé. Đầu óc ta ngu dốt. Học chậm, lão đệ phải chịu khó bao dung cho ta nhé. Đúng rồi Vương đại ca. Là ai nói với huynh là đệ biết chữ thế? Ô, suýt nữa thì quên mất việc chính. Hôm nay ta gặp được một cô nương rất xinh đẹp. Chính cô ấy đã nói cho ta biết đấy. Mê mông, cô ấy còn hỏi thăm ta về chuyện của đệ nữa. Nói là hễ thấy đệ thì bảo đệ tới hậu hoa viên tìm cô ấy ngay. Vô lão đệ, đó không phải là người thương của đệ đấy chứ hả? Không nhìn ra được nha. Đệ nhỏ tuổi như vậy mà thủ đoạn lại ra trò thế này rồi. Thôi thôi, huynh đừng có mà nói lung tung. Chuyện chưa đâu vào đâu cả. Và lại thân phận của tỷ ấy không tầm thường đâu, để người ta nghe thấy lại tới tìm đệ gây rắc rối bây giờ. Ha ha, không nói nữa, không nói nữa. Vô lão đệ, đệ mau đi đi. Đừng để người đẹp phải đợi sốt ruột. Vô Lương từ biệt Vương Đại Lực. Cậu chỉnh đốn lại suy nghĩ, giờ bước đi tới hậu viện Trần Phủ. Chà, người bận rộn tới rồi đấy à? Gì cơ? Không phải ta nói đệ đâu. Sao mà cứ dăm 3 bữa nửa tháng lại có rắc rối tìm đến đệ thế hả? Mới tới chưa được 2 ngày, không phải đã đắc tội với tất cả mọi người trong phủ này rồi chứ? Không phải, chỉ là đối mặt với sự bất công. Đệ không muốn là một kẻ câm thôi. Sau này ai bắt nạt đệ thì cứ bảo ta. Ta sẽ đứng ra đòi lại công bằng cho đệ. Cái gì? Hừ, không có gì. Này, cầm lấy bộ đồ rách của đệ đi. Vô Lương định thần nhìn lại, tức thì ngẩn người như phóng. Chỉ thấy bộ đội phục vốn rộng thùng thình, xộc xạch kia lúc này lại như được thay mới hoàn toàn, trở thành một bộ đồ gọn gàng màu đen tuyền. Đây là ta nhờ người sửa lại cho đệ đấy. Đệ về xem có vừa người không. Nếu vừa thì sau này đệ cứ mặc đi, mà không vừa thì cũng phải mặc cho bản cô nương. Cảm ơn. Đệ nói cái gì? Nói to lên ta nghe không rõ. Cảm ơn tỷ, lần sau gặp lại. Mê mông, coi như cũng biết nghe lời rồi đấy. Được rồi, mau biến đi cho khuất mắt ta. Đừng có ở đây làm vướng mắt ta nữa. Nhìn theo bóng lưng Vô Lương rời đi,
Trong lòng Hạ Tình bỗng thấy có chút mịt mờ. Mình có phải là đối xử tốt với đệ ấy quá rồi không? Không đúng, chẳng phải mình tới để dò xét lai lịch sao? Bỏ đi, tính toán nhiều như vậy làm gì? Mọi chuyện cứ tùy duyên vậy. Trở về gian phòng hẻo lánh kia, Vô Lương thay bộ đội phục mới tinh kia vào. Bộ quần áo này mặc trên người lại vô cùng vừa vặn. Thậm chí khí thế của Vô Lương cũng vì bộ đồ này mà tăng lên không ít. Sự dịu dàng này, làm sao có thể không khiến người ta quyến luyến cho được? Vô Lương khẽ thở dài một tiếng. Cô nén lại những dòng suy nghĩ hỗn loạn như tơ vào trong lòng. Con đường võ đạo tuy có phong cảnh riêng, nhưng điều ta tìm cầu vẫn luôn là vùng đất tiên mờ ảo kia. Có được câu duyên này là may mắn của ta. Ta không tin Vô Lương ta lại thất bại dưới tay một chút khí cảm nhỏ nho này.